Nước Mỹ với lịch sử hơn 200 năm tuổi kể từ khi tuyên bố độc lập vào năm 1776, thực sự là một quốc gia trẻ nếu so sánh với nhiều quốc gia khác trên thế giới. Tuy nhiên, chính sự non trẻ này lại là một phần lý do giúp nước Mỹ phát triển nhanh chóng và trở thành một siêu cường trên toàn cầu. Nếu so lịch sử nước Mỹ với lịch sử 4.000 năm của Việt Nam thì đúng là quá khác nhau về thời gian. Khi nhắc đến Mỹ, một quốc gia mới chỉ hơn 200 năm tuổi lại trở thành một siêu cường toàn cầu, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến kinh tế, quân sự hay văn hóa. Nhưng nếu mà nhìn sâu hơn, bạn sẽ thấy mọi thứ đều bắt nguồn từ một nền tảng rất vững chắc của nước Mỹ, đó là địa lý. Đúng vậy, địa lý của nước Mỹ không chỉ là một lợi thế tự nhiên mà còn là một bàn đạp để nước này phát triển vượt bậc về mọi mặt. Vậy, vì sao nước Mỹ non trẻ nhưng vẫn thống trị thế giới? Họ có lợi thế về mặt địa lý như thế nào? Trước hết hãy nói về vị trí địa lý của Mỹ, một yếu tố mà các nhà phân tích gọi là món quà từ thiên nhiên hay chúng ta vẫn quen gọi là thiên thời và địa lợi. Mỹ nằm ở trung tâm của Bắc Mỹ với diện tích khoảng 9,8 triệu km vuông, đứng thứ 3 trên thế giới sau Nga và Canada. Nhưng điều đặc biệt không chỉ nằm ở kích thước mà còn nằm ở cách Mỹ được bao bọc bởi hai đại dương lớn, Đại Tây Dương ở phía đông và Thái Bình Dương ở phía tây. Phía Bắc thì Mỹ giáp với Canada, phía Nam thì giáp với Mexico, hai quốc gia không có ý định hay cũng không có khả năng gây xung đột lớn với Mỹ. Đây chính là một lá chắn tự nhiên giúp Mỹ tránh được những mối đe dọa xâm lược từ bên ngoài trong suốt chiều dài lịch sử của mình. Hãy thử so sánh với châu Âu để thấy rõ sự khác biệt. Ở châu Âu, các quốc gia nằm sát nhau, biên giới thì chằng chịt chung nhau, dẫn đến hàng loạt những cuộc chiến tranh trong nhiều thế kỷ, từ thời của Napoleon đến Thế chiến thứ nhất và Thế chiến thứ hai. Những cuộc xung đột này khiến châu Âu bị tàn phá nặng nề về cả con người lẫn cơ sở hạ tầng. Trong khi đó, Mỹ gần như không phải đối mặt với chiến tranh trên lãnh thổ của mình, ngoại trừ nội chiến Mỹ. Ngay cả trong hai cuộc chiến tranh thế giới, khi châu Âu và châu Á bị hủy hoại, Mỹ vẫn an toàn bên kia đại dương, chỉ tham gia khi cần thiết và hưởng lợi lớn sau đó. Chính sự biệt lập về địa lý này đã cho Mỹ một khoảng thời gian quý báu để phát triển mà không bị gián đoạn bởi chiến tranh hay xung đột bên ngoài. Thay vì phải tiêu tốn nguồn lực để phòng thủ biên giới liên miên, nước Mỹ lại tập trung vào xây dựng kinh tế, công nghiệp và cơ sở hạ tầng. Ví dụ, sau Thế chiến thứ hai, khi châu Âu mất tới hơn 20% cơ sở hạ tầng và hàng chục triệu người chết, Mỹ chỉ mất khoảng 400.000 quân và gần như không bị thiệt hại gì trên nước nhà. Điều này giúp Mỹ trở thành nước dẫn đầu thế giới sau chiến tranh, đóng góp đến 1/2 GDP toàn cầu vào năm 1945. Không chỉ có vị trí địa lý lý tưởng, Mỹ còn được thiên nhiên ưu ái với một kho tài nguyên phong phú đến mức đáng kinh ngạc. Nếu ví Mỹ với một ngôi nhà, thì đó chính là ngôi nhà đầy ắp vàng bạc, lương thực, dầu mỏ, cái gì cũng có. Mỹ sở hữu hơn 1,6 tỷ mẫu Anh đất nông nghiệp, chiếm khoảng 17% tổng diện tích quốc gia. Trong đó, vùng Trung Tây thường được gọi là vựa lúa của cả thế giới, là trung tâm sản xuất nông sản hàng đầu. Mỹ đóng góp khoảng 1/3 sản lượng ngô và tương ứng như vậy 1/3 sản lượng đậu nành của toàn cầu. Những cánh đồng bạt ngàn ở vùng Trung Tây không chỉ đảm bảo an ninh lương thực cho Mỹ mà còn giúp nước này kiểm soát thị trường nông sản thế giới, trở thành một trong những nhà xuất khẩu lớn nhất. Còn dưới lòng đất, Mỹ hiện là quốc gia sản xuất dầu mỏ lớn nhất thế giới chứ không phải là trữ lượng lớn nhất thế giới, với sản lượng trung bình đạt 12,3 triệu thùng mỗi ngày. Bang Texas và Alaska đóng góp phần lớn vào con số này, trong đó riêng Texas sản xuất hơn 5 triệu thùng mỗi ngày. Nhờ nguồn thu dầu mỏ dồi dào, Mỹ không chỉ tự cung tự cấp mà còn trở thành nước xuất khẩu dầu lớn, cạnh tranh trực tiếp với các quốc gia thuộc khối OPEC như là Ả Rập Xê Út. Ngoài dầu, Mỹ còn có trữ lượng khí đốt tự nhiên khổng lồ, khoảng 620.000 tỷ feet khối, giúp nước này gần như là dẫn đầu trong ngành năng lượng toàn cầu. Bên cạnh đó, với một diện tích khổng lồ, Mỹ cũng rất giàu khoáng sản như là than đá, sắt, vàng và đồng. Bang Nevada là một ví dụ. Đây là khu vực sản xuất vàng lớn thứ tư trên thế giới, với sản lượng hơn 5 triệu ounce mỗi năm. Những tài nguyên này đã cung cấp nguyên liệu thô cần thiết cho các cuộc cách mạng công nghiệp ở Mỹ, từ sản xuất sắt thép cuối thế kỷ 19 đến các ngành công nghệ cao ngày nay. Và một lần nữa lại nói về địa lý. Nếu bạn nghĩ đất nước quá lớn thì kết nối các vùng trong một đất nước là một vấn đề, thì người Mỹ họ không nghĩ như vậy. Và quả thực họ lại biến cái bất lợi này trở thành cái có lợi đối với họ. Bên cạnh tài nguyên, địa lý của Mỹ cũng tạo điều kiện lý tưởng cho sự giao thương và vận chuyển. Một trong những điểm nổi bật nhất là hệ thống sông ngòi rộng lớn. Sông Mississippi dài hơn 3.700 km cùng với hàng loạt những phụ lưu đóng vai trò như huyết mạch vận chuyển hàng hóa từ nội địa ra các cảng biển ở vịnh Mexico. Trung bình mỗi năm, hệ thống sông này đã vận chuyển hơn 500 triệu tấn hàng hóa.
ngũ cốc có, than đá có và dầu mỏ cũng có. Chi phí vận chuyển bằng đường thủy ở Mỹ thế nên rẻ hơn rất nhiều so với đường bộ hay đường sắt, giúp hàng hóa Mỹ cạnh tranh trên thị trường quốc tế. Ngoài ra, Mỹ còn có đường bờ biển dài hơn 19.000 km với hàng loạt cảng biển tự nhiên chất lượng cao. Cảng Los Angeles và cảng Long Beach ở California xử lý tới 40% hàng hóa nhập khẩu của Mỹ. Ở bờ đông, cảng New York, New Jersey là cửa ngõ giao thương quan trọng với châu Âu. Những cảng này không chỉ phục vụ nội địa mà còn kết nối Mỹ với toàn cầu, giúp nước này kiểm soát các tuyến hàng hải chiến lược. Rồi ngay cả địa hình của Mỹ cũng là một lợi thế lớn. Phần lớn lãnh thổ, đặc biệt là vùng đồng bằng trung tâm khá bằng phẳng, giúp việc xây dựng đường sắt và đường bộ dễ dàng hơn so với các nước có nhiều đồi núi như Trung Quốc hay là Ấn Độ. Đường sắt xuyên lục địa đầu tiên là của Mỹ, hoàn thành vào năm 1869, đã nối liền bờ Đông và bờ Tây, tạo điều kiện cho làn sóng mở rộng về phía Tây. Tính đến nay, Mỹ có hơn 225.000 km đường sắt và 6,8 triệu km đường bộ, tạo thành mạng lưới giao thông dày đặc và hiệu quả, hỗ trợ tối đa cho kinh tế và thương mại. Một khía cạnh khác của địa lý Mỹ cũng không thể bỏ qua chính là sự đa dạng về mặt khí hậu. Mỹ trải qua hầu hết các loại khí hậu, ôn đới ở Đông Bắc, cận nhiệt đới ở miền Nam, sa mạc ở Tây Nam, thậm chí là khí hậu địa Trung Hải ở California. Sự đa dạng này đã tạo điều kiện cho Mỹ phát triển nhiều ngành kinh tế khác nhau, từ nông nghiệp đến công nghệ. Chẳng hạn, khí hậu ôn đới ở Đông Bắc phù hợp cho các ngành công nghiệp nặng và giáo dục, nơi tập trung các trường đại học hàng đầu như là Harvard và MIT. Trong khi đó, California với khí hậu ấm áp và đất đai màu mỡ không chỉ là trung tâm sản xuất nông sản mà còn là cái nôi của công nghệ với thung lũng Silicon. Bang này đóng góp đến 14% GDP của Mỹ, tương ứng với 3,6 nghìn tỷ đô la Mỹ theo con số vào năm 2022. Và bây giờ thì con số cũng đã có những sự khác biệt. Nhìn đâu cũng thấy những lợi thế địa lý của nước Mỹ. Địa lý của Mỹ không chỉ dừng lại ở việc cung cấp tài nguyên hay tạo điều kiện cho phát triển nội địa, mà còn hỗ trợ nước này mở rộng ảnh hưởng ra toàn cầu thông qua những chiến lược địa chính trị thông minh. Hai đại dương lớn bao quanh không chỉ bảo vệ Mỹ như chúng ta đã nói, mà cũng chính là cánh cửa để Mỹ vươn ra thế giới. Với hạm đội Thái Bình Dương đóng tại Hawaii và Guam, Mỹ kiểm soát khu vực châu Á-Thái Bình Dương, nơi chiếm đến 60% thương mại toàn cầu. Các cảng quân sự như San Diego và Norfolk là nơi đóng quân của các hạm đội lớn nhất thế giới với hơn 300 tàu chiến và 11 tàu sân bay. Địa lý cũng giúp Mỹ kiểm soát những tuyến hàng hải quan trọng. Kênh đào Panama mà Mỹ từng kiểm soát trực tiếp từ khi xây dựng xong cho đến năm 1999 là tuyến đường huyết mạch nối Đại Tây Dương và Thái Bình Dương với hơn 14.000 tàu qua lại mỗi năm. Dù đã trao trả kênh này cho Panama, Mỹ vẫn giữ ảnh hưởng lớn qua các hiệp ước và sự hiện diện quân sự. Hơn nữa, vị trí biệt lập của Mỹ cho phép nước này chọn thời điểm để tham gia vào các cuộc chiến tranh thế giới một cách khôn ngoan. Trong Thế chiến thứ nhất, Mỹ chỉ tham gia vào năm 1917 khi châu Âu đã kiệt sức. Trong Thế chiến thứ hai, Mỹ chờ đến năm 1941 sau khi bị Nhật tấn công Trân Châu Cảng. Nhờ không bị tàn phá trên đất liền, Mỹ trở thành công xưởng của thế giới, sản xuất vũ khí và hàng hóa cho đồng minh. Sau Thế chiến, Mỹ lại còn chi 13 tỷ đô qua kế hoạch Marshall, tương ứng với khoảng 135 tỷ đô ngày nay để tái thiết châu Âu, vừa giúp đồng minh phục hồi, vừa kéo họ vào quỹ đạo của mình. Và những yếu tố địa lý đó kết hợp với một phần con người đã giúp nước Mỹ trở thành siêu cường. Phần chi tiết hơn về con người sẽ được đề cập trong một video khác. Địa lý này tác động sâu sắc đến con người, yếu tố quan trọng nhất trong sự phát triển của quốc gia. Đất nước rộng lớn với tài nguyên dồi dào đã thu hút hàng triệu người nhập cư từ khắp nơi trên thế giới. Trước khi Christopher Columbus đặt chân đến châu Mỹ vào năm 1492, vùng đất ngày nay là nước Mỹ đã là quê hương của hàng triệu người bản địa với các nền văn hóa đa dạng và phong phú. Họ thường được gọi chung là người da đỏ, nhưng thực tế là một tập hợp nhiều bộ tộc, nhiều ngôn ngữ, nhiều phong tục, nhiều lối sống riêng biệt. Ước tính vào cuối thế kỷ 15, trước khi người châu Âu đặt chân đến, có khoảng 5 cho đến 15 triệu người bản địa sống ở khu vực Bắc Mỹ, bao gồm cả Canada và Mexico ngày nay. Riêng vùng đất ngày nay là Mỹ, ước tính có khoảng từ 1 cho đến 5 triệu người, tùy theo các nguồn nghiên cứu. Nhập cư chính là một yếu tố quan trọng ảnh hưởng đến dân số Mỹ. Trước khi lập quốc vào năm 1776, vùng đất ngày nay là Mỹ đã có hàng triệu người bản địa sinh sống với các nền văn hóa đa dạng. Và từ thế kỷ 16, người châu Âu, chủ yếu là Anh, Tây Ban Nha, Pháp, bắt đầu đến định cư và sau đó là các đợt nhập cư lớn từ châu Phi thông qua chế độ nô lệ và sau này là châu Á, Mỹ Latin. Đến nay nhập cư vẫn là một hoạt động lớn thúc đẩy tăng trưởng dân số. Đến nay, Mỹ có khoảng 50 triệu người nhập cư. Những người này mang theo lao động, mang theo kỹ năng và ý tưởng
từ những người nông dân châu Âu thế kỷ 19 cho đến những kỹ sư châu Á của thế kỷ 21. Như vậy có thể thấy, địa lý chính là nền tảng vững chắc giúp Mỹ trở thành siêu cường toàn cầu. Vị trí biệt lập bảo vệ Mỹ khỏi chiến tranh và xâm lược, tài nguyên dồi dào cung cấp nguyên liệu cho tăng trưởng, hệ thống giao thông tự nhiên hỗ trợ giao thương, khí hậu đa dạng tạo điều kiện cho mọi ngành kinh tế phát triển. Nhưng địa lý không làm nên tất cả. Chính sự khôn ngoan trong địa chính trị, như cách Mỹ tận dụng hai cuộc chiến tranh thế giới hay xây dựng hệ thống đồng minh, cũng như con người Mỹ với tinh thần sáng tạo, đa dạng đã biến những lợi thế địa lý trở thành hiện thực. Hiện nay, Mỹ vẫn là nền kinh tế lớn nhất ở trên thế giới. Họ cũng chi ngân sách quốc phòng nhiều nhất trên thế giới. Ảnh hưởng văn hóa lan tỏa qua Hollywood, qua âm nhạc, qua công nghệ, qua rất nhiều thứ khác. Nhưng thế giới đang thay đổi, với Trung Quốc và Ấn Độ trỗi dậy mạnh mẽ. Liệu địa lý có tiếp tục là lợi thế lớn nhất của Mỹ trong thế kỷ 21? Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.